Nỗi lo cho những chi tiết sản phẩm phức tạp không còn là làm được hay không, mà là làm bằng cách nào để vừa nhanh vừa chính xác. Tay vịn cong, chân bàn nhiều biên dạng, trụ cầu thang hay những chi tiết gỗ cần gia công nhiều mặt. Nếu mỗi công đoạn phải chuyển qua một máy, xưởng sẽ phải đối mặt với nhiều lần gá đặt, căn chỉnh và chuyển phôi. Đó là lý do ghép 753 ATC được phát triển như một giải pháp gia công gỗ CNC đa năng 5 trục. Trên cùng một hệ thống, máy tích hợp nhiều công đoạn từ tiện, phay, khắc, cắt đến chà nhám. Hệ thống CNC 5 trục cùng trục B xoay từ âm 90 đến dương 90 độ, giúp dao tiếp cận nhiều góc và nhiều mặt của chi tiết. Từ một phôi gỗ ban đầu, máy có thể liên tục xử lý các công đoạn để tạo ra những chi tiết có hình dạng phức tạp, giảm bớt các bước chuyển phôi, tối ưu quy trình gia công và nâng cao khả năng xử lý những sản phẩm phức tạp. Ghép 753 ATC, giải pháp gia công đa năng cho những chi tiết không còn đơn giản.